Em và tôi thật ra gặp nhau và quen nhau cũng đã được mấy năm, mà chẳng có chi hơn lời hỏi thăm rằng giờ này đã ăn sáng chưa, ở bên đây nắng hay mưa. Em và tôi thật ra mãi mê nhìn lên nhau và không một ai nói nên câu rằng người ơi tôi đang nhớ em và em có nhớ tôi không. Tôi từ lâu đã thích em rồi, chỉ mong hai ta thành đôi. Em nhà ở đâu thế, cứ ta lui trong tim tôi chẳng nỡ đường về, cứ khiến cho tôi ngày đêm phải khóc rồi cười vì nhớ một người, khiến trái tim tôi lâu nay tương tư về em đây. Chỉ muốn em có thể nghe được hết tâm tư này, nhưng lại sợ em từ chối, muốn nói rồi lại thôi. Nên em và tôi vẫn thế,